của Quyết, chiến tranh là một mối hiểm họa cho nhân loại sau này. Vậy thì từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường, các bạn đã thể hiện lòng yêu hòa bình như thế nào? Ngay sau đây, xin mời các bạn hãy xem hết video clip này để hiểu rõ hơn về chiến tranh, hòa bình và lòng yêu hòa bình. Mình hỏi các bạn, hòa bình là gì? Hòa bình là tình trạng không có chiến tranh hay xung đột vũ trang, là mối quan hệ hiểu biết, tôn trọng, bình đẳng và hợp tác giữa các nước khác nhau trên thế giới, giữa các dân tộc và giữa con người, là khát vọng của toàn nhân loại. Đã được tìm hiểu về định nghĩa của hòa bình, thì sau đây mình xin dẫn các bạn đối với một phần là biểu hiện của chiến tranh. Từ xa xưa, khi mà con người xuất hiện thì đã bắt đầu xuất hiện khái niệm chiến tranh như các cuộc chiến giành đất, quyền lực từ thời nguyên thủy cho tới thời hiện đại, và hiện đại ngày nay vẫn còn chiến tranh. Ví dụ ở các nước Tây Á hoặc Trung Đông như Iran, Iraq, Ukraine vẫn còn những cuộc nổi chiến xảy ra khiến cho người dân phải di tán, làm ảnh hưởng tới các nước khác, và những công trình, nhà cửa đều bị phá hoại. Không những ở những vùng đó mà ngay cả ở châu Âu cũng có chiến tranh nhưng không thể hiện rõ ra, như chiến tranh lạnh giữa Mỹ và Nga, rồi chiến tranh ngầm ở Trung Quốc và Việt Nam. Hiện tại chúng ta có thể nhìn thấy rõ nhất biểu hiện của chiến tranh ở hai cuộc chiến lớn trên phương diện toàn thế giới là chiến tranh thế giới thứ nhất và chiến tranh thế giới thứ hai. Ở chiến tranh thế giới thứ hai, sự mất mát về của cải, vật chất, con người và tinh thần tăng gấp bội so với cuộc chiến thế giới thứ nhất. Ví dụ như ở cuộc chiến sau khi Mỹ tìm ra cách chế tạo bom nguyên tử, đã lấy cớ là thử nghiệm và thả hai quả bom gây ra thiệt hại nặng ở thành phố Hiroshima và Nagasaki, và gây ra mất mát ở trên hai thành phố nói riêng và cả toàn nước Nhật Bản, đồng thời là thế giới nói chung. 2, 3. Đồng thời, ở thời hiện đại ngày nay, có một nhà nước Hồi giáo tự xưng IS gây hoang mang trong toàn thế giới. Nhà nước Hồi giáo tự xưng IS đi chiêu mộ để tìm kiếm thêm các thành viên từ khắp nơi trên thế giới về, làm ra những cuộc hành quyết ghê rợn, khủng bố ở những nước lớn ở châu Âu như Đức, Pháp, đồng thời còn thả bom ở những. Ở thời hiện đại ngày nay, có một xuất hiện một nhà nước Hồi giáo tự xưng IS gây hoang mang cho toàn thế giới nói chung và các nước lớn nói riêng. Nhà nước Hồi giáo tự xưng IS đi chiêu mộ thêm những thành viên mới, đa số là những người trẻ tuổi ở khắp nơi trên thế giới, và bắt cóc, tạo ra những cuộc hành quyết man rợ, gây hoang mang toàn bộ cho toàn nhân loại. Đồng thời, chúng còn lựa những dịp đông người để thả bom nhằm mục đích đe dọa tới các nước lớn. Biểu hiện mình vừa nêu với chiến tranh, chúng ta có thể rút ra được rằng chiến tranh được kéo dài từ thời xa xưa khi mà con người bắt đầu xuất hiện tới ngày nay do lòng tham vô đáy của con người gây ra. Sự tham vọng đó tuy không đạt được điều gì nhưng lại làm cho toàn thế giới tổn thất rất nhiều về cả tinh thần và vật chất. Và điều quan trọng nhất, chúng ta có thể thấy được rằng chiến tranh chưa bao giờ dừng lại. Chúng được biểu hiện rõ ràng trên phương diện vũ trang hoặc biểu hiện ngấm ngầm qua các loại trừng phạt của các nước đưa ra cho nhau. Từ đó, chúng ta có thể thấy được rằng vì lòng tham vô đáy con người, sự tàn khốc và mất mát của chiến tranh là chưa bao giờ dừng lại. Trách nhiệm bảo vệ hòa bình. Tất cả chúng ta, toàn thể nhân loại phải có trách nhiệm
bảo vệ hòa bình, vì đó là trách nhiệm, là sự cần thiết cấp bách. Chúng ta phải bảo vệ hòa bình vì sao? Hướng đến cần phải hướng đến một tương lai tươi sáng hơn, vẹn nguyên hơn, để một tương lai không còn chiến tranh, không còn sự thảm khốc nữa. Phương pháp bảo vệ hòa bình, trước hết chúng ta có pháp trị, đó là biểu tình văn minh. Biểu tình để làm gì các bạn? Để chống lại chiến tranh, để nêu lên ý nghĩ của mình và tập thể rằng chiến tranh là không tốt. Nhưng vì sao có chữ văn minh ở đây? Bởi vì phần lớn các cuộc biểu tình ở Việt Nam đều có hành vi đả kích. Ta cũng sẽ tuyên truyền về việc bảo vệ hòa bình và chống lại các cuộc chiến bằng cách sử dụng những phân ngôn khẩu hiệu bắt mắt mang ý nghĩa nhân văn như bảo vệ hòa bình, chống lại chiến tranh, quyên góp những cơ sở vật chất để giúp đỡ những trẻ em đói nghèo và giúp cho những người tị nạn bị ảnh hưởng của chiến tranh ở các vùng khác. Đó là những phương pháp để bảo vệ hòa bình của nhóm chúng em đưa ra. Và hòa bình xuất hiện như hai cực âm dương hoàn toàn đối lập nhau, tuy nhiên chúng lại tồn tại song song nhau. Chiến tranh sinh ra hòa bình và hòa bình sinh ra chiến tranh. Vì sao lại như vậy? Khi ở thời bình, con người ta dường như cảm thấy quá nhàm chán. Vì thế, những cái xấu xa nhất trong thâm tâm mỗi con người dường như trỗi dậy và sinh ra một cái lòng tham vọng quá lớn, dẫn đến chiến tranh. Và trong thời chiến, con người ta lại càng khao khát hòa bình hơn, vì chiến tranh quá khổ, quá khó. Từ những lập luận như thế, nhóm chúng em đưa ra, có thể nói chiến tranh và hòa bình mâu thuẫn rất sâu sắc với nhau. Để tìm hiểu tác của chiến tranh khủng khiếp như thế nào, khi Mỹ lấy cớ thử nghiệm ném bom nguyên tử xuống hai thành phố Hiroshima và Nagasaki cùng nhau, thì đã làm tan nát toàn bộ cả hai thành phố. Và vì bom nguyên tử là một loại bom vô cùng độc hại, để lại tàn dư về sau, cho nên những người chạy thoát không kịp thì bị tổn hại, còn có những người bị tổn quyền về sau này, như câu chuyện về một bé với hy vọng gấp lũ số hạt giấy để giữ lại mạng không ký ức của mình. Ngoài ra, sự tàn khốc của chiến tranh chúng ta có thể thấy qua cuộc nội chiến tại Syria, như những công trình lịch sử toàn bộ nhà dân bị phá bỏ, nhiều người chết và những người còn sống không có chỗ nương thân, phải đi qua những nước khác, ví dụ như Đức. Khi mà Đức đồng ý mở cửa cho những người tị nạn vào, thì xảy ra một vấn đề nữa là những tổ chức Hồi giáo, nhà nước Hồi giáo tự xưng IS lợi dụng điều đó để đánh bom, khiến cho những người tị nạn bị phải cay và không có chỗ nương thân. Sau đó, ngoài ra chúng ta còn có thể thấy biểu sự tàn khốc của chiến tranh còn tàn dư ngay trên đất nước Việt Nam này, như khi Mỹ càng quét mọi địa điểm thì Mỹ đã dùng chất độc màu da cam để diệt toàn bộ cây cối, khiến cho vùng dung tích chúng ta không có chỗ để trú. Nhưng chất độc màu da cam sau cuộc chiến để vẫn còn ngấm vào đất và thấm vào mặt nước, khiến cho trẻ em, một số người khiến cho một số phụ nữ mang thai nhiễm phải nguồn nước hoặc hơi độc vẫn còn sót lại, sinh ra những đứa bé bị tật nguyền dị dạng. Như những công trình lịch sử toàn bộ nhà dân bị phá bỏ, nhiều người chết và những người còn sống không có chỗ nương thân, phải đi qua những nước khác, ví dụ như Đức. Khi mà Đức đồng ý mở cửa cho những người tị nạn vào, thì xảy ra một vấn đề nữa là những tổ chức
địa điểm thì Mỹ đã dùng chất độc màu da cam để diệt toàn bộ cây cối, khiến cho vùng dung tích chúng ta không có chỗ để trú. Nhưng chất độc màu da cam sau cuộc chiến để vẫn còn ngấm vào đất và thấm vào mặt nước, khiến cho trẻ em, một số người khiến cho một số phụ nữ mang thai nhiễm phải nguồn nước hoặc hơi độc vẫn còn sót lại, sinh ra những đứa bé bị tật nguyền dị dạng. Đó là một điều đau khổ cho nhân dân đồng bào chúng ta nói chung và gia đình nó nói riêng. Ngoài ra, ngay trong năm nay, khi Mỹ ném bom xuống Israel thì như một người phụ nữ Israel chia sẻ, họ phải trốn dưới căn hầm chật chội. Họ không, tuy khát, tuy đói, tuy mệt mỏi nhưng không thể ra khỏi hầm, vì bên trên trận chiến vua